Hello mọi người, hôm nay cùng mình móc một con capybara đội mũ gấu pool đáng yêu như thế này nhá. Về cái phần thân, phần mũ và cái dáng túi này thì mình đã làm video rất là chi tiết ở các phần trước rồi. Video thì mình có ghi ở phần mô tả, các bạn có thể quay lại đó xem lại nhé. Với cái phần mũ này các bạn lưu ý cho mình là khi mà móc đến hàng số 8 thì các bạn sẽ đổi sang len màu đỏ như thế này. Tiếp theo chúng ta sẽ móc cái phần tai của con gấu pool. Các bạn móc cho mình vòng tròn ma thuật 6 mũi đơn. Chúng ta sẽ không kết hàng. Sau đó chúng ta sẽ cắt len. Tương tự thì các bạn hãy móc thêm một cái tai như thế này nữa. Tiếp tục chúng ta sẽ khâu tai vào cái phần mũ. Mình sẽ khâu ở hàng số 2, số 3. Các bạn hãy căn chỉnh làm sao cho hai cái tai nó cân bằng đối xứng với nhau là được.
Tiếp theo các bạn sử dụng len màu nâu, chúng ta sẽ khâu cái phần mắt và phần miệng cho con gấu pun. Nếu mà các bạn có sẵn mắt xe bé thì các bạn có thể gắn vào, còn không thì các bạn có thể tạo bằng len. Như vậy là chúng ta đã móc xong cái mũ hình gấu pun rồi.